Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn đang tìm một món bánh được làm từ bột mì với lớp vỏ bên ngoài giòn tan, phần bên trong thì mềm xốp, cộng với phần nhân ngon ngọt của rau củ mà không có quá nhiều dầu mỡ, thì đây là một công thức mà cô bác, anh chị và các bạn đang tìm. Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Trước tiên, mình sẽ chuẩn bị phần nhân. Nhân thì Hana sử dụng 400g bắp cải. Sau khi rửa thật sạch, mình sẽ đem đi trụng sơ với nước sôi, giúp cho bắp cải giòn ngọt. Nấu sôi khoảng 1 lít nước. Khi nước sôi cho vào 1/4 muỗng cà phê muối. Sau đó cho từ từ bắp cải vào, trần sơ 2 phút. Cô bác, anh chị và các bạn đừng trần hết bắp cải một lần, chia ra làm 2 tới 3 lần, tùy theo số lượng bắp cải mà cô bác, anh chị và các bạn sử dụng. Bắp cải sau khi trần xong thì mình sẽ để cho nguội bớt, rồi mới đem đi cắt nhỏ. Để phần nhân ăn giòn ngon hơn mà không bị cứng, thì khi cắt cọng bắp cải, phần cứng cô bác, anh chị và các bạn nên dùng dao đập dập, sau đó mới cắt nhỏ. Mình làm như vậy thì phần nhân lúc nào cũng mềm ngon mà ăn không bị lợn cợn. Bắp cải sau khi cắt xong, dùng tay vắt bỏ một ít nước. Mình làm như vậy thì phần nhân của mình sẽ giòn ngon hơn. Nhưng mà cô bác, anh chị và các bạn đừng vắt khô quá, nhân khô ăn không ngon. Phần nhân thì Hana có sử dụng thêm 50g bún tàu. Sau khi mình cho vào tô, chế nước nóng, ngâm khoảng 5 phút cho bún tàu nở. Cô bác, anh chị và các bạn đừng ngâm lâu quá, bún mềm, ăn cũng không ngon. Bún tàu sau khi xào với bắp cải sẽ rút bớt phần nước trong bắp cải. Nước bắp cải thấm vào bún, giúp cho phần nhân ăn có hương vị ngon hơn. Sau 5 phút mình sẽ vớt bún ra để ráo, sau đó cũng đem đi cắt nhỏ. Kế tiếp, mình sẽ đun nóng 2 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng, cho vào 1 muỗng canh hành tím băm phi thơm. Thịt heo thì Hana sử dụng 100g thịt xay. Khi hành vàng và thơm thì mình cho phần thịt này đảo đều. Nêm vào 1/2 muỗng cà phê bột nêm ga. Tiếp tục nấu khoảng 1 tới 2 phút nữa cho phần thịt này thấm đều gia vị. Sau đó cho lần lượt phần bắp cải, bún tàu mình đã chuẩn bị trước đó vào, trộn đều lên. Gia vị nêm vào gồm có 1 muỗng cà phê đường cát, 1/2 muỗng cà phê bột nêm ga. Phần này cô bác, anh chị và các bạn nêm nếm tùy theo khẩu vị của gia đình mình nha. Tiếp tục trộn đều và nấu cho tới khi chín hoàn toàn. Sau đó nêm vào một ít tiêu xay. Để cho phần nhân được kết dính hơn thì Hana sử dụng thêm 1 muỗng cà phê tinh bột bắp và 1 muỗng canh nước, trộn đều, cho từ từ vào phần nhân. Nhân này cô bác, anh chị và các bạn tuyệt đối đừng cho tôm khô, hoặc là dầu hào, hoặc nước tương. Làm như vậy át phần thơm của bắp cải, ăn không còn được ngon. Cuối cùng
Cô bác anh chị và các bạn cho thêm một muỗng canh dầu mè để tăng thêm hương vị của phần nhân. Sau đó trộn đều, tắt bếp và để phần nhân thật là nguội trước khi gói bánh. Xong phần nhân, mình chuẩn bị phần bột. Bột thì Hana sử dụng 200g bột mì đa dụng. Phần men nở thì mình sẽ sử dụng 1/2 muỗng cà phê khoảng 2g. Trộn đều cho men và bột thật là hòa quyện với nhau. Nước thì Hana sử dụng 120g nước. Cho vào nước 1 muỗng canh đường cát, 1 muỗng canh dầu ăn và 1/4 muỗng cà phê muối, khuấy đều lên. Sau đó cho từ từ phần nước này vào, vừa cho vừa trộn. Mình làm như vậy giúp cho phần bột bánh không bị nhão. Bột này hơi mềm nên khi trộn bằng đũa xong thì cô bác anh chị và các bạn nhớ đeo găng tay vào. Chỉ cần nhồi bột thành một khối là được, không cần phải nhồi lâu quá. Bột rất là mềm nên mình nhồi tiếp thì sẽ khó. Vì vậy mình sẽ đậy kín bột lại để cho bột nghỉ 15 phút, cho bột và nước thấm đều với nhau. Sau 15 phút, rắc một ít bột áo lên bàn, cho khối bột lên. Mình tiếp tục nhồi khoảng 5 phút cho tới khi bột mịn là được. Bột bây giờ rất là dễ nhồi. Vì vậy cô bác anh chị và các bạn đừng nhồi bột lâu quá, kẻo bột bị chai. Một chút mình nấu, bánh không nở, phần vỏ bánh không được xốp. Và đây là khối bột của Hana sau khi nhồi 5 phút. Bột bây giờ đã mềm mịn hơn. Mình sẽ lăn dài khối bột ra và chia làm 10 phần bằng nhau. Mỗi phần Hana cân được khoảng 35g. Dùng tay túm tròn từng khối bột lại, sau đó đẩy lại để tránh bột bị khô. Bánh này làm rất là nhanh. Phần bột này cô bác anh chị và các bạn không cần ủ. Sau khi túm tròn khối bột xong, mình trở lại viên bột đầu tiên. Để cán bột thì cô bác anh chị và các bạn cứ nhẹ nhàng, mình đẩy bột từ ngoài vào chánh giữa. Làm như vậy, phần mép bột nó sẽ mỏng, ở bên trong sẽ dày hơn. Sau khi cán bột xong, chỉ cần mình cán sơ qua một lần nữa giúp cho miếng bột được tròn đều và để qua một bên. Mình cứ tiếp tục làm như vậy cho hết tất cả các viên bột còn lại. Cán bột xong mình mới bắt đầu đi gói nhân. Bây giờ phần nhân của mình cũng đã nguội. Cho thêm vào 20g hành lá cắt nhỏ, trộn đều lên. Miếng bột nào cán trước thì cô bác anh chị và các bạn mình lấy ra bọc nhân trước. Nhân bọc càng nhiều thì bánh ăn càng ngon. Vì bột bánh hơi mềm nên cô bác anh chị và các bạn có thể cho một ít bột áo vào tay để chống dính. Và mình cũng nhớ đậy kín phần bột chưa tạo hình cũng như phần bột tạo hình xong để tránh bột bị khô.
Khi tạo hình xong, cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ áo phía dưới đáy bánh một lớp bột để mình chống dính khi đặt lên khay. Bánh sau khi tạo hình xong, mình đem đi nấu liền, không cần phải đợi bánh nở. Đun nóng 2 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng, tráng đều phần lòng chảo. Sau đó mình cho lần lượt phần bánh lên. Tùy theo chảo cô bác anh chị và các bạn lớn nhỏ mà mình xếp bánh. Vì một chút bánh nở, cần chỗ trống để cho bánh không bị dính vào nhau. Chảo của Hana có đường kính khoảng 25 cm. Vì vậy, Hana chỉ làm mỗi lần 5 cái bánh. Mình sẽ áp chảo khoảng 2 tới 3 phút cho tới khi phần đáy bánh dàn đều. Khi bánh đã vàng hoàn toàn thì chế nước vào, ngập khoảng 1/4 cái bánh. Cô bác anh chị và các bạn mình đừng cho nước nhiều quá, kẻo một chút bánh không được giòn. Sau đó để nắp lại, nấu khoảng 6 phút. Vì nhân mình đã làm chín hoàn toàn nên bây giờ mình chỉ cần nấu cho phần bột này chín là được. Sau 6 phút dỡ nắp ra, bây giờ bánh nở to hơn. Mình tiếp tục nấu cho tới khi phần nước cạn hết, chỉ còn phần dầu. Lúc này mình mới trở mặt bánh lại và tiếp tục chiên cho tới khi mặt bánh còn lại vàng đều là được. Đây là bánh bao chiên bắp cải của người Hoa, ăn rất là ngon. Cô bác anh chị và các bạn có thể dùng ăn sáng, ăn trưa, ăn chiều cũng rất là thuận tiện. Sau khi bánh dàn đều hai mặt thì mình sẽ vớt ra để ráo dầu. Phần bánh này nguội thì phần vỏ bánh sẽ giòn ngon hơn. Mình sẽ tiếp tục làm lại như vậy với phần bột bánh còn lại. Chỉ cần bỏ ra một ít thời gian, một ít nguyên liệu đơn giản và dễ tìm, cô bác anh chị và các bạn có một món bánh ngon cho gia đình của mình. Vỏ bánh thì giòn giòn, phần bột bánh bên trong mềm xốp, nhân bắp cải vừa giòn vừa ngọt, phần nhân không quá khô cũng không quá ướt. Nếu ăn không hết thì cô bác anh chị và các bạn cho vào hộp đậy kín lại để trong tủ lạnh. Qua ngày hôm sau mình lấy ra để cho hết lạnh. Sau đó mình cho một ít dầu vào chảo, áp chảo trở lại, nhớ đậy nắp thì phần bánh này sẽ giòn và ngon như mới. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích món ăn này. Nếu thích nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn.